Trong cơ khí, có một loại vật liệu nhẹ hơn thép gần 3 lần, nhưng lại xuất hiện ở hầu hết mọi nhà máy. Khung máy, đồ gá, bàn trượt, vỏ thiết bị, thậm chí cả chi tiết chịu lực. Đó chính là nhôm, nhưng đây là điều rất nhiều kỹ sư mới vào nghề hiểu sai ngay từ đầu. Không phải nhôm nào cũng giống nhau, chọn đúng hợp kim nhôm, máy nhẹ hơn, gia công dễ hơn, tuổi thọ tăng rõ rệt. Chọn sai hợp kim nhôm, mọi thứ còn lại đều vô nghĩa. Trước hết, chúng ta phải hiểu một sự thật cơ bản. Nhôm nguyên chất rất nhẹ, chống ăn mòn tốt, nhưng rất mềm. Nếu dùng nhôm nguyên chất trong cơ khí, chi tiết sẽ dễ móp, dễ chày và không chịu được tải. Vì vậy trong cơ khí, người ta không dùng nhôm nguyên chất. Thay vào đó, người ta hợp kim hóa nhôm bằng cách thêm vào đồng, magie, silic, kẽm. Chính các nguyên tố này là thứ quyết định toàn bộ cơ tính của nhôm. Tùy theo thành phần các nguyên tố có trong hợp kim nhôm, các nhà sản xuất chia hợp kim nhôm ra thành những nhóm sau đây. Nhóm đầu tiên là nhóm nhôm nguyên chất, ký hiệu vật liệu A1070, A1050, A1100. Đặc tính cơ học của nhóm này là độ bền thấp, rất mềm, nhưng dẫn điện, dẫn nhiệt rất tốt. Nhóm này được ứng dụng làm tấm dẫn điện, tấm tản nhiệt, vỏ tre không chịu lực, linh kiện điện điện tử. Nhóm thứ hai là hợp kim nhôm với đồng, hay còn gọi là nhóm chịu lực cao. Ký hiệu vật liệu A2011, A2014, A2017, A2024. Đồng được thêm vào để tăng cơ tính tối đa cho nhôm. Trong hợp kim nhôm với đồng, các nguyên tố đồng tan trong nhôm ở nhiệt độ cao, khi tôi và hóa già, nguyên tố đồng kết tủa thành các pha theta, các pha này chặn biến dạng dẻo, làm hợp kim nhôm cứng và bền lên đột biến. Đây chính là nhóm nhôm có khả năng hóa bền mạnh nhất. Kết quả cơ tính là độ bền kéo của hợp kim nhôm với đồng, cụ thể là độ bền kéo của mã nhôm 2024 lên đến 470 MPa. Nhưng đánh đổi là chống ăn mòn kém. Nguyên tố đồng tạo pin điện hóa mạnh với nhôm, dễ ăn mòn rỗ, rất nhạy với môi trường ẩm muối. Bởi vậy, hợp kim nhôm đồng không được dùng trần ngoài trời, mà thường phải có lớp nhôm tinh khiết bảo vệ phủ bên ngoài. Có lớp oxy hóa điện phân trên bề mặt cứng, sơn bảo vệ, khả năng hàn rất kém, dễ nứt nóng, bị biến tính tổ chức khi hàn, mất cơ tính vùng ảnh hưởng nhiệt SAZ. Hợp kim nhôm với đồng gần như không sử dụng cho kết cấu hàn, dùng cho gia công nguyên khối, tán, bu lông, gia công CNC, độ dẻo giảm, nhạy ứng suất, độ dẻo thấp hơn hợp kim nhôm với mangan và nhôm với kẽm. Dễ nứt mỏi nếu bề mặt kém, khi sử dụng, bắt buộc phải kiểm soát bề mặt, bo góc, tránh khía sắc nhọn. Trong ứng dụng thực tế, hợp kim nhôm với đồng được sử dụng làm chi tiết chịu lực, trục, chi tiết máy chính xác, ngành hàng không cơ khí chính xác. Nhóm thứ ba là hợp kim nhôm mangan, ký hiệu vật liệu A3003, A3005, A3105. Mangan được thêm vào không phải để tăng độ bền cao, mà là để ổn định nhôm. Mangan không tan hoàn toàn trong nhôm, mà tạo ra các hạt pha Al6Mn phân tán mịn. Chúng có tác dụng kìm hãm sự lớn lên của hạt nhôm và giữ hạt nhỏ, đồng đều. Kết quả là nhôm khó chảy mềm, ít biến dạng không kiểm soát, giữ hình dạng tốt hơn sau gia công cán và gia công dập. Mangan giúp nhôm tăng giới hạn chảy, tăng độ bền kéo nhẹ, không làm nhôm giòn. Đây là lý do hợp kim nhôm mangan cực kỳ phù hợp cho nhôm tấm cán mỏng. Hơn nữa, mangan không phá lớp oxide bảo vệ, không tạo pin điện hóa mạnh, có thể chống ăn mòn tốt, gần như nhôm nguyên chất, tốt hơn hợp kim nhôm với đồng và hợp kim nhôm với kẽm về khả năng chống ăn mòn. Vì vậy, dùng được ở ngoài trời, dùng trong môi trường ẩm, không cần xử lý bề mặt phức tạp. Tuy nhiên, hợp kim nhôm mangan không nhằm tăng độ bền cao, chịu lực lớn, thay thế hợp kim nhôm magie hay nhôm kẽm. Nếu dùng hợp kim nhôm mangan cho trục, kết cấu chịu lực, chi tiết động thì là đã chọn sai vật liệu. Trong ứng dụng thực tế, hợp kim nhôm mangan được sử dụng làm tấm vỏ, ống dẫn, tấm trao đổi nhiệt, chi tiết dập uốn. Nhóm thứ tư, hợp kim nhôm với silic, hay còn gọi là nhôm đúc. Ký hiệu vật liệu A4032, A4043. Đây là nhóm rất phổ biến trong công nghiệp. Silic được thêm vào nhôm, không phải để tăng bền mạnh, mà để cải thiện khả năng đúc. Silic giúp giảm nhiệt độ nóng chảy từ 660 độ C xuống còn 577 độ C. Khi đúc, chảy dễ hơn, ít tiêu hao năng lượng, dễ kiểm soát đông đặc. Silic giúp hạn chế co thể tích khi đông đặc, giảm ứng suất nhiệt, hạn chế nứt nóng, làm cho chi tiết đúc ít cong vênh, ít nứt. Silic giúp kim loại lỏng chảy mượt hơn, dễ lấp đầy các vị trí có gân mỏng, hốc sâu, hình dạng phức tạp. Đây là lý do nhôm đúc luôn là hợp kim nhôm với silic. Đổi lại, hợp kim nhôm với silic cũng có những nhược điểm sau. 1. Cơ tính không cao. Silic không tạo hóa bền mạnh. Pha silic là giòn. Hợp kim nhôm silic bền vừa, không chịu tải động lớn, không thay thế nhôm rèn. 2. Gia công cắt gọt kém. Hạt silic cứng, làm mòn dao rất nhanh, bề mặt tiện, phay khó đẹp. Hợp kim nhôm với silic không sinh ra cho CNC nặng. 3. Độ dẻo thấp. Pha silic dạng kim nên dễ nứt vi mô,
nhảy va đập. Trong thực tế, hợp kim nhôm với silic được ứng dụng làm piston, vỏ hộp, chi tiết đúc hình dạng phức tạp. Nhóm thứ 5, hợp kim nhôm với magie, hay còn gọi là hợp kim nhôm kết cấu hàn. Ký hiệu vật liệu A5052, A5056, A5058, A5454. Magie được đưa vào với những mục đích như sau. 1. Magie huệt tan trực tiếp trong màng tinh thể nhôm, làm méo màng tinh thể, cản trở chuyển động biến dạng dislocation, làm cho độ bền tăng lên đáng kể mà không cần nhiệt luyện. 2. Hợp kim nhôm với magie không có pha giòn như hợp kim nhôm với đồng, không nhạy nứt nóng như nhóm nhôm chịu siêu lực 7000. Sau hàn, cơ tính giảm rất ít, không cần xử lý nhiệt phục hồi. Đây là lý do series 5000 là vua kết cấu hàn. 3. Magie tạo lớp oxit bền, chống ăn mòn nước muối, chống ăn mòn khí quyển tốt. Vì vậy, hợp kim nhôm với magie được dùng rất nhiều trong hàng hải. Ngoài trời, môi trường ẩm, đổi lại, hợp kim nhôm với magie có một số nhược điểm sau đây. 1. Không nhiệt luyện hóa bền, không tăng bền bằng tôi già hóa, độ bền không thể vượt series 2000 và 7000. 2. Nhạy cảm với ăn mòn ứng suất, với hàm lượng magie cao, tương đương 3,5%, có nguy cơ ăn mòn ứng suất nếu nhiệt độ cao. Ứng suất kéo lâu dài, đây là lý do phải chọn đúng mác. Không, tham magie cao vô tội vạ. 3. Do magie dẻo, dễ dính dao, bề mặt tiện không sắc nét. Bởi vậy, series 5000 sinh ra để hàn, không phải để phai tinh. Hợp kim nhôm với magie thường được dùng cho kết cấu hàn, khung máy, môi trường ẩm, ngành hàng hải, thiết bị ngoài trời. Nếu chi tiết của bạn cần hàn nhiều, thì đây là lựa chọn rất an toàn. Nhóm thứ 6, hợp kim nhôm magie silic, ký hiệu vật liệu A6061, A6063, A6N01. Đây là dòng hợp kim nhôm phổ biến nhất trong cơ khí. Kết tủa pha intermetallic chính là trái tim của hợp kim nhôm mã ký hiệu 6000. Trong quá trình nhiệt luyện hóa bền, dung dịch rắn quá bão hòa, già hóa, kết tủa pha intermetallic cực mịn. Các hạt kết tủa pha intermetallic chặn oxy hóa điện phân, tăng mạnh giới hạn chảy, tăng độ cứng. Đây là lý do hợp kim nhôm 6061 nhiệt luyện hóa bền mạnh hơn hợp kim nhôm 5052 rất nhiều. So với nhóm 2000 và nhóm 7000, bền vừa phải. Dễ gia công CNC, hàn được, nhưng có điều kiện. Đây là nhóm đa năng nhất cho thiết kế máy. Gia công cắt gọt rất tốt, phay sạch, ít dính dao, bề mặt đẹp, dung sai ổn định. Đây là lý do hợp kim nhôm 6061 xuất hiện ở khắp xưởng CNC. Ép đồn cực kỳ tốt, chảy đều, ít nước, dễ tạo hình dáng phức tạp, đặc biệt với hợp kim nhôm 6063 và 6N01. Hợp kim nhôm magie silic cũng có một số nhược điểm sau đây. 1. Hàn xong mất nhiệt luyện hóa bền. Đây là điểm chết người nếu không hiểu. Khi hàn, trong vùng ảnh hưởng nhiệt, mất kết tủa pha intermetallic. Độ bền giảm mạnh, sau hàn, không thể tự hồi phục nếu không xử lý nhiệt lại toàn bộ. Nhóm hợp kim nhôm 6000 không phải vua kết cấu hàn, mà đó là nhóm 5000. 2. Không chịu ăn mòn bền tốt bằng nhóm 5000. Trong môi trường nước muối, nhóm 5000 tốt hơn nhóm 6000. Dễ pitting hơn, nếu sử dụng ngoài trời hay trên biển thì cần phải cân nhắc rất kỹ. Tóm lại, nếu bạn phân vân không biết dùng nhôm gì, thì nhôm 6061 gần như không bao giờ là lựa chọn sai. Hợp kim nhôm magie silic được ứng dụng trong thực tế làm khung máy, bàn máy, profile nhôm định hình, thiết bị tự động hóa. Nhóm thứ 7 là hợp kim nhôm kém magie, hay còn gọi là nhóm siêu chịu lực. Mã ký hiệu vật liệu A7072, A7075, A7N01. Khi thêm kém, tạo tiềm năng hóa bền cực mạnh. Magie tham gia kết tủa, hình thành pha kết tủa pha iter, kết tủa pha iter có độ bền cực cao. Và đây chính là vũ khí tối thượng của series 7000. Kết quả là giới hạn chảy rất lớn, độ bền kéo tiệm cận thép kết cấu, trọng lượng chỉ bằng 1/3 thép. Hợp kim nhôm 7075 T6 là nhôm mạnh nhất trong cơ khí thông dụng. Series 7000 có những ưu điểm sau. 1. Chịu lực cao nhất trong các loại nhôm, chịu kéo, chịu uốn, chịu tải tính lớn, dùng khi không được phép biến dạng, cần độ cứng độ bền cực cao, muốn giảm trọng lượng tối đa. 2. Gia công CNC rất sắc, phay, ngọt, ít dính dao, bề mặt rất đẹp, dung sai ổn định. Hợp kim nhôm 7075 là nhôm CNC cao cấp. Tuy nhiên, vẫn còn một số nhược điểm sau đây. 1. Khả năng hàn rất kém. Đây là một cảnh báo trong thiết kế, khi hàn sẽ phá vỡ kết tủa pha iter. Trong vùng ảnh hưởng nhiệt SAZ, độ bền tụt rất mạnh, dễ nứt nóng, sau hàn gần như không thể phục hồi cơ tính ban đầu. Bởi vậy, hợp kim nhôm 7075 tuyệt đối không dùng cho kết cấu hàn. 2. Nhạy cảm ăn mòn ứng suất. Hợp kim nhôm series 7000 rất nhạy với ăn mòn ứng suất. Đặc biệt trong môi trường ẩm, có ion clorua, môi trường ăn mòn cự mạnh, có ứng suất dư, nếu dùng sai môi trường sẽ bị gãy đột ngột mà không báo trước. 3. Không phù hợp ngoài trời, ngoài biển. Đối với môi trường ngoài trời, ngoài biển, sử dụng series 5000 sẽ rất tốt. Sử dụng series 6000 thì hiệu quả trung bình.
Sử dụng series 7000 thì hiệu quả kém, bắt buộc phải có lớp oxy hóa điện phân trên bề mặt cứng, hoặc coating kỹ thuật, hoặc môi trường khô, sạch. Trong thực tế, hợp kim nhôm này được ứng dụng làm chi tiết chịu lực lớn, dích chính xác, kết cấu đặc biệt, có kiểm soát ứng suất. Với các thiết bị chịu giới hạn về tải trọng như bộ phận lắp trên robot cũng là lựa chọn hợp lý. Đối với các thiết bị được sử dụng trong phòng sạch clean room, nhôm gần như bắt buộc phải oxy hóa điện phân anodide hoặc xử lý bề mặt sạch. Không oxy hóa điện phân, bề mặt nhôm sẽ sinh bụi, oxy hóa và gây nhiễm bẩn hệ thống. Tổng kết lại, trong cơ khí, nhôm không phải là vật liệu phụ. Nó là một hệ vật liệu hoàn chỉnh với tính cách rất rõ ràng. Chọn đúng hợp kim nhôm, thiết kế của bạn trở nên thông minh hơn. Chọn sai hợp kim nhôm, mọi tính toán phía trên đều vô nghĩa. Hãy nhớ một điều, thiết kế tốt không dừng ở việc vẽ đúng kích thước. Nó kết thúc ở việc chọn đúng vật liệu, đúng hợp kim, đúng môi trường làm việc. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.